Rồi sao nữa đây Hà lão bằng hữu, hôm nay ngươi có đủ tự tin để lấy mạng của ta không? Tác phong của trẫm là chỉ có làm hoặc không làm, vì vậy dù ngươi mạnh hay yếu vẫn không thay đổi được quyết tâm của trẫm. Ánh mắt của Nguyên Nhan Quyết bốc lên ngọn lửa vừa cay cú do ăn đòn vừa rực sáng chứa đầy chiến ý. Toàn thân của Nguyên Nhan Quyết bỗng sáng rực, thập toàn bá cảnh trong Minh Thiên Cang khí đỉnh phong công phu đã được ông ta đề thăng, khí kình bạo tăng khiến không khí bị dồn nén tạo nên tiếng nổ lớn. Đám thủ hạ đứng bên ngoài cảm thấy khí độ áp bức, ánh sáng tỏa ra chói mắt. Thập toàn bá cảnh dù là 9 cánh quân của bọn ta cũng không bức được chủ nhân dở ra công phu cao nhất. Tên Đường Thập Ngũ này lại có thể làm cho ông ấy triển lộ, hắn quả thật là ghê gớm. Đa Đồ dù đã biết đến công phu tối thượng này của Nguyên Nhan Quyết, nhưng để được thấy toàn bộ bản lĩnh của nó thì chưa từng một lần. Có một tên đòi chết đến cố chấp như ngươi, bổn tọa thật quá xui xẻo. Thực lực của tên này vẫn còn sâu tàng, trận này xem ra càng đấu càng thú vị đây. Năm xưa ngươi chỉ lãnh giáo được có 3 chiêu của thập thức bá, ta hy vọng lần này ngươi đã mạnh hơn để lãnh giáo đủ 7 chiêu còn lại này. Vừa nói bàn tay của Nguyên Nhan Quyết vừa nắm chặt lại. Ủa sao ta cảm thấy đột nhiên khắp người lạnh toát như đứng giữa trời đông. Quay đầu nhìn lại gương mặt của Đường Thập Ngũ biến sắc kinh ngạc, không chỉ có Đường Thập Ngũ mà cả đám nhân mã quân Kim cũng có thái độ như anh ta. Từng đạo hàn khí ùn ùn không biết từ đâu lan ra bao trùm lấy ngôi miếu cổ, trong phút chốc cả ngôi miếu cổ đã biến thành một màu trắng toát, tựa như hai người đang ở trong một quả cầu băng. Luồng hàn khí này càng lúc càng mạnh, tập trung hướng vào Đường Thập Ngũ, không phải là ảo giác mà là điểm báo hắn ta sắp xuất chiêu. Lão đệ, ngươi hãy tiếp chấm một chiêu này. Suy nghĩ chưa xong đã nghe thấy tiếng của Nguyên Nhan Quyết la to như sấm. Đến cùng với tiếng la là thương mạng lệnh trong bá thập thức của Nguyên Nhan Quyết đã ập tới. Kinh mạch của ta, kình chiêu đã đến nơi. Bỗng gương mặt của Đường Thập Ngũ chấn kinh hoàng hốt vì cánh tay của anh ta lúc này đã như bị đông đá. Miễn cưỡng đưa hai tay lên đỡ đòn, nhưng luồng hàn kình này như kim châm vào khắp cơ thể của anh ta. Khí huyết lúc này ngưng trệ khiến cho nội lực nhất thời khó lưu truyền bình thường như ý. Đường Thập Ngũ bị một quyền này chấn văng vào bệ tượng của tượng Phật. Anh ta thuận thế hất văng bệ tượng lên đỡ lấy hậu trước của Nguyên Nhan Quyết, tạm thời thoát khỏi thế công. Nhưng hít chưa đủ một hơi, Nguyên Nhan Quyết lại đã xông đến, bị hàn kình xuyên vào kinh mạch mà vẫn ra tay được. Ngươi đúng là hạng học sinh khá rồi. Từ trên cao quyền như búa tạ giáng thẳng xuống Đường Thập Ngũ. Nhưng bản lĩnh của kẻ bá giả nào đâu để cho mình dễ chết như vậy. Đường Thập Ngũ bật mạnh tung người phá mái lao thẳng lên cao, thân vừa chững lại nghịch sát khí 10 thành công lực đã được anh ta gồng người kích phát. Tưởng rằng Đường Thập Ngũ tính đường tẩu thoát, Nguyên Nhan Quyết cũng nhanh chóng tung người đuổi theo. Nhà ngươi định chạy đâu cho thoát. Nhưng vừa chòi đầu lên ông ta đã thấy một bầu trời kim khí. Hãy xem sự lợi hại của bổn tọa đây. Thì ra khi ở trên không, nghịch ám khí đã được Đường Thập Ngũ răng ra đầy trời. Đường Thập Ngũ phát huy nội lực đến đỉnh của điểm nên uy lực của ám khí cũng tăng lên bội phần. Nguyên Nhan Quyết không ngờ đối thủ hồi khí nhanh đến thế, cộng với kiếm khí lăng lệ quá đỗi khiến ông ta dù có căng kình hộ thể nhưng cũng bị xung phá tổn thương. Nghịch ám khí đã làm cho đối phương mất thế chủ động. Đường Thập Ngũ lập tức sử ra chiêu mạnh nhất, kiếm vô song trong nghịch sát vô xá. Nguyên Nhan Quyết rơi xuống, thân hình chưa vững đã thấy đối thủ như một lưỡi kiếm khổng lồ phá mái quay lại tấn công. Lâm nguy bất loạn chính là điều mà bá giả cần có. Nguyên Nhan Quyết cũng thế. Muốn lấy mạng của trẫm sao? Ngươi đừng có nằm mơ. Ngay trong lúc sinh tử như mành treo chuông, Nguyên Nhan Quyết đã toàn lực vận kình xuất chiêu. Trấn Hồng Trần trong bá thập thức được thì triển 2 nắm đấm của Nguyên Nhan Quyết vô mạnh vào nhau. Trấn Hồng Trần quả là vô cùng uy mãnh, nó như sấm động thổ phát ra làn sóng âm ngụy dị. Tiếng nổ vừa vang lên, khí huyết trong người của Đường Thập Ngũ lập tức nhốn nháo, máu tươi rỉ ra nơi khóe miệng. Lần này thì anh ta không cần phải nuốt giấu nó đi nữa, vì ánh mắt của anh ta đang mở ra to tròn, tập trung tinh thần vào kình chiêu của đối thủ. Mái của ngôi miếu hoang đã không còn có thể trụ vững, trăm ngàn viên ngói đã bị chấn lực của hai đại kình chiêu hất lên như pháo bông. Mọi người mau lập tức lui ra sau 10 trượng. Đa Đồ bị cuốn theo trận đấu lúc này mới như bừng tỉnh, la hét mọi người tránh né ra xa. Sau cú va chạm, hai người lại nhảy bổ vào nhau cận chiến. Quyền của Nguyên Nhan Quyết áp đến thì Đường Thập Ngũ không đối đầu trực diện mà vòng ra sau xuất kiếm khí phản kích. Cứ như vậy kẻ đánh người đỡ quá chiêu với nhau. Khi hai người bốn tay cùng chạm cũng là lúc kích phát giao đấu nội lực. Hồi ức về Thảo Nguyên lúc này lại thoáng hiện về. Nguyên Nhan Quyết và Đường Thập Ngũ sau 3 ngày tử chiến đã vã ra, vì kiệt sức nay lại phải cùng đối đầu với đám liêu binh. Kẻ đấm người chém quần thảo quyết liệt cuối cùng cũng đã được nói chuyện trở lại. Hay lắm, tiếng vỗ tay khen ngợi đã thay cho tiếng la hét chém giết. Người đang tán dương hai kẻ đang như sơ mướp này là đại liêu đệ nhất dũng sĩ Phong Ma Hổ. Chỉ có nửa canh giờ mà đã dọn hết 300 tinh binh của bổn soái. Hai người quả cũng có chút xíu bản lĩnh, chả trách dám xuất của ngôn chém gió đối với đại liêu ta. Với hai cái thân tàn này, hai người thử nói xem có thể đỡ được bao nhiêu chiêu của ta.
Bị khiêu khích tình cảnh giờ khóc giờ mếu này, Đường Thập Ngũ bực dọc lên tiếng, ngươi chỉ biết thừa cơ vậy còn gọi là anh hùng được sao chứ hả? Nhà ngươi dám mạo phạm bổn sư là tự chuốc lấy họa vào thân, lời này xem ra cũng đúng, vì anh hùng làm gì tầm này nữa cho mệt ông ta, nhẹ nhàng là đã có thể thu tập 2 tiểu tử lúc này rồi. Đường Thập Ngũ, hắn ta nói có 300 tinh binh, vậy ngươi đã giết được bao nhiêu tên trong số đó? Nếu hắn đếm không sai thì ta và ngươi đã huề ta giết được 150 tên. Trong lúc này mà Nguyên Nhan Quyết và Đường Thập Ngũ còn so đó từng ly từng tí, đúng là khô lời với hai ông tướng này. Xem ra muốn xem thắng bại thì phải xem con chuột chột đó sẽ táng mạng dưới tay của ai rồi. Lời đề nghị mà Đường Thập Ngũ đưa ra liền bị Nguyên Nhan Quyết gạt phát đi. Không được, ta và ngươi hãy tạm thời dừng tay ở đây. Oan có đầu nợ có chủ, trận này dù thế nào chấm cũng sẽ do chấm xử lý trước. Nếu chấm chết rồi thì mới đến lượt ngươi. Đáng chết, sao tim của ta lại đạp loạn xạ ngầu thế này, chẳng lẽ hắn đã làm cho mình sợ sao? Thái độ và khí thế của Nguyên Nhan Quyết lúc này làm cho Đường Thập Ngũ cảm thấy dao động trong lòng. 20 năm nay bổn soái đã khổ luyện đêm ngày để rửa mối nhục năm xưa. Tạ ơn trời đất đã cho ta gặp được ngươi ở nơi đây. Nguyên Nhan Quyết, mau hiến cái đầu chó của ngươi cho ta đi. Từ trên lưng ngựa Phong Ma Hổ phóng lên cao, hai tay cầm đao nhắm bổ xuống đầu Nguyên Nhan Quyết. Vọng tưởng, Nguyên Nhan Quyết cũng không dám lơ là, khí kình đã thổ đầy tay sẵn sàng tiếp chiêu. Hai người lao thẳng vào nhau, ngay khi đao quyền chạm nhau trên trời cùng đồng thời phát ra một tiếng sét lớn làm cho khung cảnh càng thêm hùng tráng, bầu trời thảo nguyên bắt đầu chuyển cơn mưa nặng hạt. Dưới làn mưa, Đường Thập Ngũ đứng bất động, vì trong lòng của anh ta giờ đây là một mớ suy nghĩ hỗn độn. Mình sợ hắn ta ư? Cả hai đều ngang tài ngang sức, cớ sao mình lại có cảm giác sợ hắn? Mình sợ là sợ cái gì? Sợ võ công của hắn hay là sợ tính cách của hắn đây? Hắn ta có một sự cố chấp đến điên rồ, dù ta có trốn tránh đến chân trời góc biển thì hắn có lẽ cũng sẽ đuổi đến cùng đến chết mới thôi. Ai lỡ động vào hắn không chỉ phải gặp ác mộng mà còn là gặp phải đại nạn. Chỉ có kẻ ngốc mới thích giao du với đại nạn. Đường Thập Ngũ, ngươi có phải là kẻ ngu ngốc không? Cơn mưa rông đã ngớt, Đường Thập Ngũ tiến tới nhặt lấy tay nải của mình. Anh ta từ từ tiến tới một người đang nằm sóng xoài trên đất. Người đó chính là Nguyên Nhan Quyết. Nhìn thấy Đường Thập Ngũ tiến đến gần với thanh kiếm chỉ còn một màu trên tay, Nguyên Nhan Quyết liền nói: hê, ngươi không còn muốn tranh cao thấp với ta nữa thì hãy dùng kiếm giết ta luôn đi. Thì ra trong lúc Đường Thập Ngũ mơ màng suy nghĩ về nước Mỹ, về nỗi sợ của mình, thì Nguyên Nhan Quyết đã thanh lý xong đại liêu đệ nhất dũng sĩ Phong Ma Hổ. Vừa rồi chúng ta đã vào sinh ra tử cùng nhau, coi như là cũng đã có duyên. Nếu ta bại dưới tay của ngươi thì ngươi có nỡ lòng nào mà giết ta không? Giết ngươi thì quả thật là ta đây cũng sẽ rất buồn, nhưng nếu không giết được ngươi thì ta đây còn buồn hơn nữa. Nếu ngươi là kẻ thông minh thật sự thì hãy giết ta ngay đi, nếu không thì sau này sẽ phải hối hận đấy. Lại một lần nữa Đường Thập Ngũ bóng gió về việc nghị hòa, nhưng đáp lại anh ta chỉ là sự cố chấp vĩnh cửu của Nguyên Nhan Quyết. Kẻ bại trận không giết cũng được, ngươi nói nhảm gì thế, ta thua ngươi hồi nào? Bực bội vì thái độ thiếu hợp tác của Nguyên Nhan Quyết nên Đường Thập Ngũ buông lời nói khích. Bổn thiếu gia nhỏ hơn ngươi 2 tuổi, thời gian luyện võ cũng ít hơn ngươi nhưng vẫn đấu hỏa với ngươi. Ai mạnh ai yếu chắc ngươi đã biết rồi. Lời nói của Đường Thập Ngũ nghe ra cũng có cái lý của nó, làm cho Nguyên Nhan Quyết nhất thời cứng họng. Cái mạng của các hạ bổn thiếu gia ta đây không có hứng, còn cái đầu của cha các hạ thì ta sẽ đem về Đường môn làm chiến lợi phẩm. Khoan đi đã, còn cái gì nữa vậy? Nguyên Nhan Quyết vẫn còn nhùng nhằng làm Đường Thập Ngũ cũng phải bực mình. Ngươi nên biết ngươi vừa làm chuyện ngu ngốc là sỉ nhục chấm. Sâu trong tâm can ngươi cũng biết sau này sẽ phải trả giá gấp ngàn lần, tại sao vẫn chấp mê bất ngộ. Vì giết được ngươi là niềm vui của ta, nhưng không giết ngươi lại càng làm cho ta vui hơn nữa. Đường Thập Ngũ hẹn tái ngộ. Thái độ và lời nói của Đường Thập Ngũ cũng để lại sâu trong tâm can của Nguyên Nhan Quyết một nỗi lấn cấn không kém gì cách ông ta đã làm với anh ta. Thả hổ về rừng 14 năm sau, Đường Thập Ngũ lúc này đang phải chuốc lấy hậu quả vì chơi ngu. Trận chiến này đã kéo dài từ hoàng hôn hôm trước đến sáng ngày hôm sau mà vẫn bất phân thắng bại. Rốt cuộc ai sẽ thắng ai phải bại trong lần gặp gỡ này đây? Kết cục của 14 năm trước là không thể lặp lại lần nữa, vì cả hai đều biết rằng nếu không quyết thắng thì đối phương sẽ không chịu ngưng nghỉ. Vì vậy dù thương thế đau đớn thế nào họ vẫn phải liều mạng cho đến khi có kẻ phải ngã xuống. Cuối cùng ta cũng tìm ra được tử môn của hắn, nhưng đâu chỉ có Đường Thập Ngũ là người tìm ra lời giải, vì đối phương của anh ta lúc này nào có phải là cái bị bông. Thắng lợi cuối cùng là thuộc về ta. Hai chỉ hai quyền xúc thế lao vào nhau, rốt cuộc ai thắng ai bại đây? Quyền bá hay là kiếm tuyệt? Thời gian thấm thoát thoi đưa, chớp mắt thôi Lực Thương đã ăn trực nằm chờ ở trong Bảo Thực Sơn Trang hơn 2 năm. Cuối cùng Thư Vô Chí cũng sai kẻ ăn trực này làm nhiệm vụ đầu tiên để cấn trừ sổ sách. Hãy đi xử lý cho ta một người, ngươi có làm được không? Chỉ cần không phải là người tốt thì tại hạ làm được. Người này là một tên bại hoại không đáng làm người, hắn ta có tên là Hạnh Kích.
Vào một đêm muộn trên con phố vắng lúc này chỉ còn vài người đang ăn khuya. Trông ngươi ăn như thế chắc bát mì này phải ngon lắm. Tiểu huynh đệ, nếu ngươi thích thì hãy kêu một bát đi ta mời. Trước lời nói có phần khiêu khích của kẻ đến, người đang húp mì vẫn đáp lại đầy lịch thiệp. Những vết sẹo trên người của các hạ đều là do đánh nhau mà ra. Tay các hạ đã nhuốm đầy máu tanh, vì vậy bát mì của các hạ cho tiểu đệ đây không thể nuốt trôi đâu. Ngươi đã theo ta 3 ngày 3 đêm liền như vậy là vì danh hay vì lợi? Tên này nổi tiếng là dâm tặc hái hoa những người phụ nữ qua tay và bị hắn giết giờ đếm ra không xuể. Ta vì chính nghĩa đòi lại công đạo cho người bị hại, ngoài ra không vì gì khác. Bị tên bại hoại hỏi xoáy Lược Thương lúc này liền đáp xoay. Chính nghĩa nó đáng giá bao nhiêu vậy? 1 hay 2.000 lượng? Kẻ thức thời mới là Trang Tuấn Kiệt, vị tiểu huynh đệ này sao không nhập hội cùng ta hưởng phúc? Thấy kẻ đến phong thái không đơn giản hạnh kích liền buông lời chiêu dụ do thám. Nếu như ta giống ngươi thì dù có vàng bạc đầy nhà cũng vĩnh viễn không thể gọi là người được. Nếu không làm người thì làm quỷ. Lược Thương chưa dứt câu thì đao đã hất ngược lên tập kích bất ngờ, nhưng truy ảnh cũng đã được xúc thế đề phòng Lược Thương nhanh chóng né được đao này. Nhưng không chỉ có đao mà còn có bát đĩa chủy thủ roi ra như mưa phóng đến. Hóa ra đã có mai phục, thật đáng ghét. Cảm nhiễm có nguy hiểm, truy phong lập tức được Lược Thương sử ra vô hiệu hóa đòn tập kích hội đồng. Lũ bại hoại tác ác đa đoan, ngày hôm nay không có ai cứu được các ngươi nữa đâu. Tiểu tử khoác lác, ngươi mới là kẻ tự tìm cái chết. Không hề hoang mang trước những lời dọa nạt, hạnh kích lại múa đao quét ngang. Nhưng không phải là Lược Thương nói xuông đâu, vì chỉ với một cú xoay người trên không, truy điện đã sử ra đạp thẳng vào ngực của hạnh kích. Bị chúng phải mãnh kình thoái cước, hạnh kích tay thì buông đao, còn người như trái banh trượt dài trên nền đường. Còn 3 tên nữa, hạnh kích lúc này đã xỉu. Lược Thương lập tức tìm kiếm 3 tên còn lại. Ủa sao những tên này đã nằm ngủ hết rồi? Lược Thương đang còn ngơ ngác thì có một giọng nói vang lên. Hạnh kích tội đáng muôn chết, sao huynh còn giữ lại mạng chó của hắn chi vậy? Nhìn theo hướng giọng nói phát ra, Lược Thương thấy một người đang ngồi bên cạnh bát mì nóng hổi. Tiểu huynh đệ này tướng mạo bình thường sao lại có bản lĩnh về ám khí như thế? Tôi chỉ là dân thường không phải là bổ khoái nên không thể đoạt mệnh của họ, còn huynh sao lại giết hết bọn chúng rồi? Vì chúng là lũ ác nhân đáng chết, bọn chúng đã làm vô số điều ác cho tên thủ lĩnh có tên Lôi Tuyệt. Lôi Tuyệt sao thì ra Lôi Chấn Chấn trưởng ngấm ngầm nuôi lũ giết người không chớp mắt này, nhưng sao lại có thể như thế được? Trong lòng Thôi Lược Thương không khỏi hồ nghi, vì anh ta cũng đã có thời gian tá túc ở đó không ngắn. Giết kẻ đáng chết không phải là tội vì ta mong muốn có ác giả ác báo. Nếu ông trời bận quá không thể làm kịp thì sẽ do con người thay trời hành đạo. Bị tàn tật mà vẫn luyện được công phu ám khí chắc tuyệt như thế, sư phụ của y chắc là phải phi phàm lắm. Tiểu huynh đệ, tại hạ dám hỏi danh húy của tôn sư là gì? Nếu có duyên thì ắt sẽ biết thôi. Hẹn ngày tái ngộ. Vậy tiểu huynh đệ tên là gì thế? Bèo nước gặp nhau hà tất phải lưu danh, cứ gọi tôi là Vô. Người thoát cai đã lăn xe đi xa, tiếng nói lúc này chỉ nghe loáng thoáng không hết. Nhưng Lược Thương không vì thế mà có thể quên được cuộc gặp gỡ kỳ lạ này. Nghe không rõ tên nên nhất thời Lược Thương vẫn còn đứng lại suy đoán tên của vị thiếu niên. Anh ta không ngờ có một người đứng từ xa trên mái nhà quan sát hành vi của anh ta từ nãy giờ. Hảo tiểu tử, ngươi đã không làm cho lão phu thất vọng, nhưng thử luyện chỉ là mới bắt đầu, nếu ngươi quả vẫn giữ vững được lòng tin thì sẽ bách tà bất xâm. Sau khi trở về, Lược Thương rất lo lắng cho Tiểu Tú nên đành phải cáo từ Thư Vô Chí. Sao ngươi lại ra đi đột ngột như vậy? Đa tạ trang chủ đã luôn quan tâm, nhưng tại hạ phải đi vì tại hạ không thể tự lừa dối lòng mình mãi được. Tại hạ vẫn không thể quên được người đó. Hóa ra là vì tư tình nữ nhi. Đây gọi là anh hùng khó qua ải mỹ nhân, nhưng có một chuyện cần phải nói cho huynh đệ biết. Quyền truy mệnh thoái pháp đó là do một người nhờ ta đưa lại cho ngươi, vì người đó cảm thấy tiểu huynh đệ là người có cốt cách. Người đó còn nói võ là chết, người là sống. Muốn học thành tài thì cần phải có sáng tạo, khéo léo và tôn sư. Ngươi có hiểu không? Tại hạ xin nghe lời giáo huấn của ngài, nhưng vui lòng cho biết vị ân công đó là ai. Người đó là Gia Cát tiên sinh, hiện đang là tổng giáo đầu của cấm vệ quân. Nghe rồi Lược Thương lập tức lên đường. Hơn 2 ngày đường anh ta đã trở về tới trấn Vị Loan, nhưng nào có ngờ dù đã chạy rất nhanh thì vẫn chậm một bước. Chỉ vì Tiểu Tú yếu đuối đã chết rồi. Nghe nói Tiểu Tú vì phản bội chồng khi mọi chuyện vỡ lờ thì sợ quá nên tự vẫn mà chết. Sao lại có thể như thế được cơ chứ? Ngay trong lúc đau thương đó, Lược Thương đã ra một lời thề thứ hai trong cuộc đời của mình. Tiểu Tú, Lược Thương này dù thịt nát xương tan cũng phải trả lại sự trong sạch cho nàng. To be continued.